không cần sử dụng máy nén khí bên ngoài. Cắt độ dày thì lên tới 12 ly. Em cắm điện là cắt thôi nha cả nhà. Rồi mở nguồn nè. Phía trước này thì chỉ cần bắt sợi dây kẹp mát vô đây. Rồi kẹp mát vô. Đút cắt thì được 5 mét. Cho theo là 10 bộ bét và 5 cái sứ.